Đây là một hang động nằm sâu trong vùng núi Afghanistan. Những người Afghanistan nghèo khó lấy chính nơi này làm nhà để sinh sống, để có thể tồn tại qua mùa đông lạnh giá khắc nghiệt. Ngay cả những đứa trẻ vừa mới biết đi cũng phải ra ngoài lao động, dọn sạch lớp tuyết dày trước cửa nhà. Cô chị cả đã gần 10 tuổi, gánh vác phần lớn việc nhà thay cha mẹ. Thúy Hoa đặt bình nước đầy lên bếp năng lượng mặt trời, dùng ánh nắng phản xạ để đun sôi nước. Cẩu Thặng dẫn theo bọn trẻ vất vả dọn tuyết. Ngay sau đó, Cẩu Thặng mang thức ăn trong ngày về nhà. Gia đình không có điện nên cũng chẳng có đèn chiếu sáng. Toàn bộ ánh sáng trong nhà chỉ trông cậy vào 2 lỗ thông sáng của hang động. Cả nhà ngồi bệt xuống đất, tỉ mẩn gọt vỏ khoai tây. Dù cuộc sống vô cùng khốn khó, nhưng với chuyện ăn uống, gia đình Cẩu Thặng chưa từng qua loa. Ông lấy thịt gà từ trong túi ra. Đối với họ, thịt gà không có phần nào là thừa, chỉ cần là thứ mọc trên con gà đều là món ăn quý giá. Cẩu Thặng chia thịt gà thành từng phần nhỏ cho vào chậu. Cuộc sống của họ vô cùng giản đơn. Mỗi ngày ngoài việc chăn thả là ở nhà cùng gia đình chuẩn bị 3 bữa ăn trong ngày. Sau đó cả nhà ra bên ngoài dùng nước sạch đã tích trữ để rửa thực phẩm. Khi nước sạch dùng hết, họ phải đẩy xe nhỏ ra sông lấy nước. Nhưng để được ăn uống sạch sẽ, sự hao phí nước này là điều bắt buộc. Quay trở lại trong hang, Cẩu Thặng cho củi vào bếp và dùng diêm nhóm lửa. Cô con gái lớn bên cạnh dỗ dành cậu em út. Dù sống trong cảnh nghèo đói cùng cực, nhưng số lượng con cái trong gia đình vẫn rất đông. Thúy Hoa cho mỡ đặc vào chảo, phi hành tây cho dậy mùi thơm. Căn nhà chỉ vỏn vẹn 30 mét vuông, nhưng mùi thức ăn đã lan khắp không gian. Ngay sau đó, Cẩu Thặng mang thịt gà tới giúp vợ nấu ăn. Tất cả được cho thẳng vào nồi. Vì khoai tây rất dễ mềm nát khi xào, nên phải để đến bước cuối cùng mới cho vào. Khi thịt gà đã được hầm gần chín, Thúy Hoa bảo Cẩu Thặng mang khoai tây tới, cho vào nồi hầm cùng thịt gà. Ở vùng núi này, trẻ em không được đi học. Với chúng, lớn lên học cách chăn thả, nấu ăn quan trọng hơn nhiều so với sách vở. Trong thung lũng này, có vô số hang động lớn nhỏ khác nhau. Cả vùng núi này đều đã được người dân Afghanistan sinh sống từ lâu đời. Cô con gái lớn mang bánh mì tới. Đó là lương thực đổi bằng số tiền cuối cùng của gia đình. Không ai được ăn dư, mỗi người chỉ đúng một chiếc bánh. Bên này Thúy Hoa đang rửa bát đĩa. Cậu con trai nhỏ làm nhiệm vụ vòi nước sống. Lúc này cậu con trai lớn cũng vừa gánh nước từ sông về. Thịt gà sau khi nấu xong được chia ra từng chậu. Dù điều kiện vô cùng thiếu thốn, nhưng ăn uống vẫn phải sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh. Trong căn nhà nhỏ bé này, cuộc sống tuy nghèo khó, nhưng đó là dấu ấn của hàng chục năm họ gắn bó nơi đây, là từng ngày họ nương tựa vào nhau để sống. Đây là một gia đình du mục ở vùng núi Afghanistan, để cả nhà có một bữa thịt cừu nóng hổi. Người đàn ông chọn ra một con cừu béo nhất trong đàn. Cuộc sống của người du mục vô cùng khắc nghiệt, giữa những ngày tuyết rơi trắng trời. Nhiệt độ xuống tới âm 30 độ C, nơi trú ẩn của họ chỉ là một chiếc lều mỏng manh. Ngay cả đứa trẻ vừa mới biết đi cũng buộc phải thích nghi với môi trường này, nhưng đổi lại, thức ăn của họ lại vô cùng dồi dào. Những bữa cừu nguyên con thế này, muốn ăn lúc nào cũng có. Lão VKA là người đàn ông duy nhất trong nhà, nên gánh vác toàn bộ công việc xẻ thịt nặng nhọc. Mẹ anh đứng bên cạnh phụ giúp, chia sẻ bớt gánh nặng cho con trai. Nhiều ngày tuyết rơi liên tiếp đã phủ kín đồng cỏ. Dù vậy họ vẫn buộc phải tiếp tục chăn thả. Vì lão VKA đang bận nấu ăn, nên vợ anh bế con gái ra trông đàn cừu. Chăn thả cừu trong ngày tuyết rơi giúp giảm đáng kể chi phí nuôi dưỡng. Ở những khu vực có độ cao lớn, đồng cỏ vẫn có thể còn sót lại những mảng chưa bị tuyết phủ kín. Những đám cỏ khô phủ lớp băng tuyết mỏng chính là lương thực giúp đàn cừu sống sót qua mùa đông. Nếu bãi cỏ này bị ăn sạch, họ buộc phải tiếp tục đi xa hơn nữa. Cứ thế lặp đi lặp lại suốt cả mùa đông dài đằng đẵng. Lúc này lão VKA đã cắt thịt cừu thành từng miếng nhỏ. Vợ anh bế con gái quay lại bên bếp lửa. Giữa biển tuyết mênh mông,
Ngọn lửa dưới chiếc nồi sắt này chính là nguồn nhiệt duy nhất của gia đình. Ngay sau đó họ dùng nước sạch rửa kỹ thịt cừu và rau củ. Dù tuyết dày khiến nguồn nước trở nên khan hiếm, nhưng vệ sinh tối thiểu tuyệt đối không thể bỏ qua, phải rửa sạch máu và tạp chất trong thịt cừu, đồng thời chà sạch bùn đất bám trên rau củ. Sau đó mẹ của lão VKA tiếp nhận việc nấu nướng, bà sang một bên vo gạo, đổ bỏ nước bẩn rồi thêm nước sạch để ngâm. Tiếp theo bà cho mỡ đông vào nồi. Đây thường là mỡ động vật. Lối sống du mục khiến họ cần một loại chất béo dễ bảo quản và thuận tiện mang theo. Loại mỡ động vật này, dù xét về khả năng thu được hay bảo quản và vận chuyển, đều có ưu thế rõ rệt, đặc biệt trong điều kiện môi trường khắc nghiệt. Mỡ đông ổn định và tiện lợi hơn nhiều, do chỉ có một nồi và một bếp lửa, nên khi nấu ăn phải sắp xếp trình tự thật hợp lý. Khi rau đã được xào dậy mùi thơm, họ cho thịt cừu vào nồi, thêm gia vị để nêm nếm, nhằm át đi mùi gây của thịt cừu. Họ đậy nắp nồi lại, để thịt cừu được hầm từ từ, thỉnh thoảng cho thêm vài tép tỏi, chờ lửa lớn phát huy tác dụng. Khi nước trong nồi bắt đầu sánh lại, họ cho thêm một ít gia vị masala. Sau đó đổ gạo vào nồi, hầm chung với thịt cừu. Cách làm này không chỉ giúp hạt gạo thấm đẫm nước thịt cừu đậm đà, mà còn giải quyết vấn đề thiếu bếp nấu, giải quyết vấn đề phải nấu tách riêng nhiều món. Khi hạt gạo đã nở đều, căng bóng, họ từ từ mở nắp nồi ra. Lúc này toàn bộ nước trong nồi đã được hút cạn. Mẹ của lão VKA múc đầy một chậu cơm hầm cho đôi vợ chồng trẻ. Dù không có nhà cửa che chắn, nhưng chất lượng cuộc sống của ba con người này không hề suy giảm. Pha một tách hồng trà nóng, ăn cơm hầm cùng bánh nướng nan. Giữa vùng hoang dã, ba người cùng nhau chia sẻ bữa ăn ấm áp. Cuộc sống tuy chẳng thể gọi là dễ chịu, nhưng đó là từng ngày họ có nhau bầu bạn. Đây là một gia đình du mục ở vùng núi Afghanistan. Giữa bão tuyết mịt mùng mà được ăn một miếng cơm nóng đã là một sự hưởng thụ vô cùng xa xỉ. Hôm đó lão VKA vẫn còn đang ngủ nướng, mẹ anh đã mang nguyên liệu đến khu trại. Đó là phần nội tạng cừu còn sót lại từ bữa hôm qua. Sau một đêm trôi qua, lượng tuyết hôm trước bị hơi nóng bếp làm tan chảy nay lại phủ kín đồng cỏ. Lão VKA cầm cuốc bắt đầu dọn tuyết, dọn ra một khoảng trống cho việc nấu nướng hôm nay. Trên thảo nguyên, có đủ 3 bữa mỗi ngày là điều xa xỉ, vì vậy mỗi bữa ăn đều phải được trân trọng. Họ dùng lượng nước sạch đã tích trữ để rửa nội tạng cừu. Bề mặt nội tạng bám rất nhiều bẩn và tạp chất, lại còn mang mùi tanh và mùi núi rừng rất nặng. Chỉ khi rửa thật kỹ mới có thể cải thiện trải nghiệm ăn uống. Tiếp đó hai mẹ con bắt đầu xử lý nguyên liệu phụ. Khi ăn thịt bò hay thịt cừu, hành tây không chỉ giúp tăng hương vị, mà còn hỗ trợ tiêu hóa, giảm độ ngấy. Nước là tài nguyên quý giá nhất trên thảo nguyên. Nhưng khi chế biến thực phẩm, để tránh đau bụng, ngộ độc, lão VKA không hề tiếc nước chút nào. Hai người cắt nội tạng cừu thành từng miếng nhỏ. Bên cạnh lão VKA còn có vài chú chó. Chúng là những người bạn trung thành và đáng tin cậy nhất. Khi chăn thả và trông coi đàn cừu, luôn theo sát hỗ trợ anh từng bước. Có đồ ăn ngon thì tuyệt đối không thể quên phần của chúng. Nội tạng sau khi cắt nhỏ vẫn cần được rửa lại lần nữa. Nếu không, mùi tanh nguyên bản sẽ khiến người ta khó mà nuốt nổi. Lão VKA dựng bếp ngay trên mảnh đất chưa bị tuyết phủ. Chỉ cần vài tảng đá làm điểm tựa là đủ. Họ chất thêm củi để cung cấp nguồn lửa cho chảo xào. Sau đó từ bên cạnh bẻ thêm một ít cam thảo khô làm mồi bắt lửa, rồi châm lửa đốt củi. Tiếp theo mẹ của lão VKA trực tiếp đứng còn lão VKA thì cung kính đứng bên cạnh phụ trách bưng đồ. Dưới những nhịp đảo liên tục của chảo dầu nóng, mùi thơm của hành tây lập tức lan tỏa khắp không gian. Bà lần lượt cho các loại rau củ vào chảo. Khi mùi thơm của hành, tỏi và gia vị được kích thích hoàn toàn, mẹ lão VKA cho toàn bộ nội tạng cừu vào chảo, đảo đều tay cho đến khi đổi sang màu sẫm. Trong lúc đó lão VKA ra kiểm tra đàn cừu. So với hôm qua, tuyết hôm nay đã tan đi khá nhiều. Những mảng cỏ khô bắt đầu lộ ra khỏi mặt đất. Đàn cừu cuối cùng cũng có cái ăn, no bụng một bữa. Lúc này nội tạng cừu đã được xào săn sang màu nâu sẫm. Mẹ lão VKA rắc thêm một nắm rau mùi vào chảo,
Vậy là món nội tạng cừu xào đã hoàn thành. Họ bẻ bánh nan ra từng miếng, chấm cùng nước sốt nội tạng rồi ăn chung. Hương vị chẳng khác nào cơm trộn thịt xào, khiến người ta ăn mãi không muốn dừng. Giữa vùng hoang mạc khắc nghiệt này, hai mẹ con cùng nhau chia sẻ bữa ăn giản dị. Cuộc sống tuy không hề dễ chịu, nhưng đó là từng ngày họ có nhau bầu bạn. Đây là một hang đá trong vùng núi Afghanistan, nơi những người Afghanistan nghèo khó dùng làm nhà ở. Hai vợ chồng già nương tựa vào nhau sống tại đây. Nói cho đúng thì, cuộc sống thường ngày của họ chỉ xoay quanh việc nấu ăn, trò chuyện, rồi dùng dao nhỏ cắt từng thớ thịt. Họ không bao giờ lãng phí bất kỳ phần thịt nào. Tại khu vực Bamiyan của Afghanistan, có rất nhiều hang đá hoàng thổ tự nhiên. Trải qua bao thế hệ người dân đào đắp, gìn giữ, đã hình thành nên từng hang động tự nhiên. Hai người sống ở đây từ sau khi kết hôn. Do tuổi cao sức yếu nên rất ít khi ra ngoài, ăn uống sinh hoạt đều dựa vào thực phẩm do con cái mang về. Đó cũng là lý do vì sao người Afghanistan rất tích cực trong việc sinh con, đến khi về già không còn sức lao động. Những gia đình có đông con thường sẽ nhận được nhiều sự hỗ trợ hơn. Ngay sau đó, Thiết Trụ và A Hoa mang toàn bộ thực phẩm đã rửa sạch trở lại trong hang đá. Họ bắt đầu gọt vỏ và cắt rau củ thành từng khối. Bamiyan là một trong những khu vực trồng khoai tây quan trọng của Afghanistan. Nơi đây nổi tiếng với giống khoai chất lượng cao, chiếm tới 1/3 tổng sản lượng khoai tây cả nước. Tuy nhiên giống khoai đỏ này có hương vị khác với khoai thường hay ăn. Chỉ thích hợp để cắt khối rồi hầm, nếu không nấu kỹ sẽ rất sượng, khó ăn. Những nguyên liệu như khoai tây, cà chua, với họ, những người không có thớt, lại vô cùng tiện lợi. Chỉ cần cầm trên tay, dùng dao nhỏ rạch nhẹ là có thể sơ chế xong nguyên liệu. Thiết Trụ và A Hoa phối hợp rất ăn ý, vì đang sử dụng dao sắc nên Thiết Trụ cũng không dám đùa giỡn với vợ lúc này để tránh làm tổn thương đôi tay nhỏ bé của cô. Sau đó Thiết Trụ cho thêm củi vào bếp, dùng cam thảo khô làm mồi bén lửa. Anh cho mỡ động vật vào nồi, thả hành tây vào xào cho dậy mùi thơm. Hôm nay, Thiết Trụ đích thân xuống bếp nấu cho vợ một bữa ngon. A Hoa thì đứng bên cạnh phụ trách sơ chế nguyên liệu. Mọi động tác đều chậm rãi, ung dung, bởi họ không có đồng hồ nên chẳng cần vội vàng chạy theo thời gian. Mục tiêu duy nhất là trước khi mặt trời lặn, bữa ăn phải được nấu xong. Khi nước rau bắt đầu tiết ra trong chảo, họ cho thịt gà vào nồi, rắc vào một nắm lớn bột cà ri, thêm chút muối và ớt bột, một ít tiêu xay. Cuối cùng rắc thêm một nắm muối nữa, rồi xào nhanh trên lửa lớn. Tiếp đó họ cho khoai tây vào nồi, đổ thêm nhiều nước sạch rồi đậy nắp hầm chín. Trong lúc chờ món gà cà ri, hai người cũng không hề nghỉ tay. Lương khô trong nhà đã ăn hết, họ cần làm thêm để dự trữ. Thiết Trụ đổ bột mì vào dây lọc. A Hoa liên tục lắc cổ tay, đánh tan toàn bộ các cục bột phón. Sau đó rắc thêm muối vào bột mì, rắc men nở vào bột, thêm một chút bột cà ri, đổ nước sạch vào rồi trộn đều, liên tục nhào nặn cho đến khi bột trở nên mịn và đồng nhất. Sau đó đặt sang một bên, phủ khăn lại để chờ bột lên men. Vì không có chảo chống dính, Thiết Trụ phải thường xuyên mở nắp, đảo nhẹ vài lần để tránh bị cháy đáy. Chỉ sau một lúc ngắn bột đã lên men hoàn tất. A Hoa xé bột thành từng miếng nhỏ, liên tục đảo qua đảo lại trong tay, nhào thành những viên bột vừa tay. Việc nhào bột có đạt hay không ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng bánh sau này. Tiếp đó A Hoa kéo và vỗ dẹt bột liên tục, vì không có thớt nên cũng không thể dùng cán bột, chỉ có thể làm bánh theo cách thủ công này. Họ quét một lớp dầu lên chảo sắt, rồi đặt bánh từ tay vào chảo. Thiết Trụ dùng tay thử nhiệt độ mặt chảo, đảm bảo bánh có thể chín đều từ trong ra ngoài. Khi hai mặt bánh vàng xém thì có thể lấy ra, rồi tiếp tục nướng chiếc bánh tiếp theo. Khi toàn bộ bánh đã nướng xong, nồi gà cà ri cũng đã được hầm mềm nhừ. Thịt gà được múc ra bát, cuốn cùng bánh nướng rồi ăn trực tiếp. Trong hang đá lạnh lẽo này, hai vợ chồng già lặng lẽ chia sẻ bữa ăn. Dù cuộc sống vô cùng thiếu thốn, nhưng sự đồng hành của hai người khiến từng ngày trôi qua vẫn đầy hương vị. Đây là một hang động ở vùng núi Afghanistan, nơi mà người Afghanistan nghèo khó coi là nhà của mình.
để có thể sống sót qua mùa đông khắc nghiệt. Ngay cả những đứa trẻ mới tập đi cũng phải ra ngoài lao động. Trong vài tháng gần đây, gia đình đón thêm 2 sinh linh mới. Khuôn mặt sạm nắng của Hắc Thổ tràn đầy nụ cười, anh nhẹ nhàng đung đưa chiếc nôi gỗ cho con. Chiếc nôi giúp trẻ cảm thấy an toàn và dễ chịu, từ đó giảm bớt quấy khóc và bất an. Thúy Hoa mang ra một chậu bột mì, cho thêm sữa bột dành cho trẻ nhỏ vào trong. Trước khi bắt đầu nhào bột, cô ra ngoài hang rửa sạch đôi tay. Trở lại trong hang, cô liên tục nhào bột cho đến khi bề mặt trở nên mịn mượt, sau đó phủ khăn lên để chờ bột lên men. Hắc Thổ xách đến một con gà. Gia đình họ rất hiếm khi ăn các loại thịt khác. Bò và cừu được xem là tài sản kinh tế của gia đình. Tự ăn thì quá lãng phí. Họ gom rác thải nhà bếp vào một chiếc bát nhỏ để tiện xử lý, sau đó không vứt bừa bãi khắp nơi. Cô con gái út đã đến tuổi đi mẫu giáo, nhưng vẫn luôn ở nhà. Bọn trẻ không cần ra ngoài đi học, chính vì thế, việc học nấu ăn và sinh tồn trở thành bài học cả đời. Chúng học từng chút một mỗi ngày, qua từng lời nói và hành động của cha mẹ. Tiếp đó Hắc Thổ xếp những viên gạch trong bếp, nhét củi vào các khe hở giữa gạch, dùng cỏ khô làm mồi để nhóm bếp. Chỉ trong chốc lát gian bếp đã khói mù mịt. Họ đổ dầu ăn vào nồi, cho hành tây vào, tiếp đến là tỏi, xào lên cho dậy mùi thơm. Thúy Hoa lại ra ngoài rửa tay thêm lần nữa, vì bột đã lên men hoàn toàn. Cô kéo bột ra và thuần thục nhào thành khối bột mịn. Cô xin thêm ít củi từ bếp của Hắc Thổ, đặt những miếng bánh đã cán dẹt lên mặt nướng, rán đến khi hai mặt vàng đều mới lấy ra. Khi các loại rau trong nồi đã ra nước, Hắc Thổ cho thịt gà vào, đảo đều cho thấm sốt. Cuối cùng cho khoai tây vào nồi, đậy nắp lại và hầm chín. Hai vợ chồng mỗi người một việc, vô tình trở thành tấm gương cho các con noi theo. Chính vì không có giáo dục xã hội, nên giáo dục trong gia đình càng trở nên quan trọng. Trẻ con không cần học một cách gượng ép, mà tự nhiên hình thành thói quen từ từng lời nói và hành động của người lớn. Khi bữa ăn đã hoàn tất, cô con gái lớn chủ động vào bếp, giúp cha mẹ mang thức ăn về chỗ ở. Những đứa trẻ trong nhà học theo từng việc cha mẹ làm, mọi người rửa sạch hai tay. Hắc Thổ cho thịt gà vào chậu, còn khoai tây thì để riêng trong bát nhỏ, để đảm bảo ai cũng có đủ cả thịt lẫn rau. Cô con gái lớn rót trà nóng cho cả nhà, khiến bữa ăn giữa giá lạnh trở nên ấm áp hơn. Trong căn nhà nhỏ này, cuộc sống tuy nghèo khó nhưng đó là dấu ấn của mấy chục năm họ đã sống ở đây, và cũng là từng ngày họ nương tựa vào nhau. Đây là một hang đá giữa vùng núi Afghanistan. Những người Afghanistan nghèo coi nơi này là nhà. Cặp vợ chồng già cùng nhau sớm hôm nương tựa. Nói cho cùng, cuộc sống thường ngày của họ chỉ là nấu ăn cùng nhau, vừa làm vừa trò chuyện. Thiết Trụ đổ bột vào dây. Vợ ông là A Đoá đứng bên lắc đều dây bột, để bột tơi ra, tránh vón cục làm ảnh hưởng đến độ ngon. Họ cho men nở vào bột, thêm bột ớt, đập vào 3 quả trứng, cho thêm một chậu nhỏ sữa đặc và một bát sữa bò để tăng mùi thơm. A Đoá vừa nhào bột vừa châm thêm nước sạch từng chút một. Thiết Trụ tranh thủ xử lý rác nhà bếp. Dù trong nhà chẳng có gì giá trị, nhưng vệ sinh vẫn tuyệt đối không được bỏ qua. Phải giữ cho nơi ở luôn sạch sẽ, dễ chịu. Ngay cả khi nước vô cùng khan hiếm, họ vẫn chăm rửa tay giữ sạch sẽ. Khi A Đoá đã nhào bột mịn nhẵn, bà thở hổn hển vì mệt, rồi dùng một tấm vải phủ lên khối bột, đặt vào chỗ mát để bột tiếp tục lên men. Ngay sau đó bà sang khu bếp bên cạnh, nơi chỉ có một hố bếp đào dưới đất, bởi đây là gian bếp dùng chung của hơn chục hộ dân quanh vùng. Bà phải lấy ra những tấm củi cháy dở do nhà trước để lại, vì bếp được đào trong đất hoàng thổ. Bà cần tưới một ít nước lạnh trước để tránh đất nứt ra khi nướng, gây sụp đổ cả hang động. Khi bột đã ủ đủ, A Đoá vê bột thành từng viên nhỏ, còn Thiết Trụ đứng bên ép từng viên thành bánh dẹt. Suốt hàng chục năm hai người họ vẫn luôn nương tựa, dìu dắt nhau mà sống, vừa làm vừa cười nói rôm rả, khiến công việc trong tay cũng bớt đi phần nặng nhọc. Thiết Trụ dùng que chọc các lỗ nhỏ trên mặt bánh để khi nướng,
Hơi nước bên trong không làm bánh phồng rộp, biến dạng, giúp khí nóng thoát ra đều hơn, đảm bảo kết cấu bên trong bánh được đồng đều và ăn ngon hơn hẳn. Tiếp đó, Thiết Trụ cho thêm củi vào bếp âm, cung cấp nhiệt cho lò đất, khiến nhiệt độ tường lò tăng lên nhanh chóng. Chỉ trong chốc lát, gian bếp đã ngập khói mù mịt. A Đóa đưa bánh vào trong bếp âm, ép chặt bánh dính lên thành lò, rồi kiên nhẫn chờ thời gian nướng chín. Chẳng bao lâu sau, A Đóa lấy ra những chiếc bánh nướng vàng ruộm. Trong đó có một chiếc do chọc lỗ chưa đều, nên phồng to trông vô cùng ngộ nghĩnh. Khi toàn bộ bánh đã được lấy ra khỏi lò, A Đóa đặt sữa vào bếp âm để hâm nóng. Trong hang đá không có điện, đây là cách duy nhất để họ tạo ra hơi ấm. Thiết Trụ bẻ một miếng bánh nóng đưa cho A Đóa lót dạ, không quên trêu chọc vợ mình vài câu. Dù đã bên nhau mấy chục năm, tình cảm của họ vẫn đong đầy như thuở ban đầu. Họ lấy sữa nóng ra khỏi bếp âm, đổ vào những miếng bánh đã bẻ nhỏ, thêm một muỗng hành tây muối để tăng hương vị. Một bát bánh sữa vị ngọt dịu đã hoàn thành. Hai người mang thức ăn rời khỏi gian bếp, băng qua vài gò đất để trở về hang nhà mình. Những chiếc bánh nướng này có thể để được khá lâu, giúp họ không phải vất vả lo chuyện lương thực trong hang đá này. Cặp vợ chồng già cùng nhau chia sẻ từng miếng ăn. Dù cuộc sống còn nhiều thiếu thốn, nhưng chính sự đồng hành bên nhau đã khiến những ngày tháng trở nên có ý nghĩa. Đây là một gia đình neo người ở vùng núi Afghanistan, do toàn bộ lao động chính đều đi chăn thả gia súc xa nhà. Chỉ còn bà nội ở lại cùng các cháu nhỏ. Cô chị lớn giúp bà đội giỏ rau trên đầu. Vì thiếu sức lao động trẻ, những việc nặng như gánh nước không ai chia sẻ, A Hoa đành đưa các con ra bờ sông rửa rau, cẩn thận làm sạch từng miếng thịt một. Dù trong nhà chỉ có 3 bà cháu, nhưng vấn đề vệ sinh thực phẩm vẫn không thể xem nhẹ. Cô cháu gái nhỏ thỉnh thoảng lại giúp rửa rau. Ở Afghanistan, trẻ em không nhất thiết phải giải được những bài toán khó, nhưng chắc chắn phải học được các kỹ năng sinh tồn trong đời sống. Con gái học việc nhà, con trai học chăn thả gia súc. Họ đội giỏ rau trên đầu trở về nhà, vừa ngồi xuống trong bếp là lập tức chia nhau làm việc. Cậu cháu trai mang súp lơ sang một bên, thả gia cầm ra để cho ăn. Cô cháu gái thì ở trong bếp phụ giúp A Hoa xử lý thịt gà. Afghanistan là quốc gia không giáp biển và vào mùa đông khắc nghiệt, nhiệt độ thấp nhất có thể xuống tới âm 30 độ. Sông hồ đều đóng băng. Vì vậy vào mùa đông, gia cầm nuôi trong nhà chính là nguồn thịt chủ yếu của họ. A Hoa lấy củi khô được tích trữ trong nhà, dùng cam thảo làm mồi lửa để nhóm bếp. Cô cháu gái đổ dầu vào chảo, rồi tiếp thêm củi để làm nóng chảo dầu. Hai bà cháu phối hợp vô cùng ăn ý, giúp A Hoa giảm đi không ít gánh nặng. Những người đàn ông khỏe mạnh trong nhà, để đàn bò và cừu phát triển tốt hơn, thường không ở nhà. Họ dựng trại bên ngoài, để gia súc có không gian rộng rãi vận động tự do. Điều này không chỉ giúp chúng khỏe mạnh, mà còn tăng sức đề kháng và thể lực. A Hoa cho rau và thịt gà vào nồi hầm. Cô cháu gái liền đưa sang những loại gia vị đã chuẩn bị sẵn. Sau khi chọn được vị trí thích hợp, A Hoa giao luôn xẻng nấu cho cháu gái. Còn mình thì thỉnh thoảng gắp thêm củi vào bếp, để giữ lửa không bị tắt. Trong xã hội lấy nông nghiệp và chăn nuôi làm chủ đạo, mô hình đàn ông lo việc bên ngoài, phụ nữ quán xuyến trong giúp nhà, gia đình vận hành ổn định hơn qua từng ngày. A Hoa pha một ấm trà hoa nóng, để hai bà cháu cùng nhau sưởi ấm cơ thể. Đây là khoảng thời gian hiếm hoi trong ngày mà họ có thể tạm cảm nhận chút bình yên. Cậu cháu trai sau khi cho gia cầm ăn xong liền chạy tới, đứng cạnh bếp lửa để sưởi ấm. Cậu cháu trai xin bà một chút thịt gà để ăn đỡ thèm trước. Dĩ nhiên với tư cách là con cháu trong nhà, A Hoa tuyệt đối không thiên vị ai. Bà cũng đưa cho cô cháu gái một chiếc đùi gà. Khi nồi gà đã được hầm chín,
Họ dùng bộ bát đĩa tốt nhất trong nhà để chia thịt. Bởi những người trẻ trong gia đình đều đang bôn ba bên ngoài, nên cuộc sống của bà cháu ở nhà cũng tạm gọi là ổn định. Trong căn nhà nhỏ bé này, ba bà cháu cùng nhau sẻ chia bữa ăn. Dù cuộc sống giản dị, thiếu thốn nhưng đó chính là từng ngày họ có nhau mà sống tiếp.